Good afternoon, everyone. Good afternoon. How's it going? I hope you're having a great day. And this is my TED Talk. So, Xin chào tất cả mọi người. Có khỏe không? Tôi hy vọng bạn có một ngày tuyệt vời. Và đây là TED Talk của tôi. I was born and raised in Nghệ An, a province in the central Vietnam. And when talking about central Vietnam, my hometown, we have a very popular phrase, which is miền Trung bão lũ, which is translated as the central Vietnam's floods and storms. Tôi sinh ra và lớn lên ở miền Trung. Tôi sinh ra và lớn lên ở Nghệ An, một tỉnh miền Trung của Việt Nam. Và khi nhắc đến miền Trung thì người ta có cụm từ miền Trung bão lũ. Growing up in the central Vietnam, I have seen and experienced many storm seasons, widespread floodings, landslides, prolonged heavy rains, and it seems like they are becoming a part of my life. Sinh ra và lớn lên ở miền Trung thì tôi đã trải qua rất là nhiều mùa lũ. Và thời tiết khắc nghiệt, chẳng hạn như là lũ ống, lũ quét kéo dài, sạt lở đất, những mùa mưa bão kéo dài, và đó dường như là trở thành một phần trong cuộc sống của chúng tôi. People in the center of Vietnam have lived through so many storm seasons, but the last one in 2020 was the worst in our lifetimes. Và người miền Trung thì đã trải qua rất là nhiều mùa bão lũ rồi, nhưng mà mùa bão lũ vừa rồi năm 2021 là mùa bão lũ tồi tệ nhất trong cuộc sống của chúng tôi. In 1 month, 2 weeks, 2 days, the central Vietnam was hit by 13 consecutive tropical storms. Trong 1 năm, 2 tháng và 2 ngày, miền Trung của Việt Nam đã gánh chịu tới 13 cơn bão. And affecting millions of people. And this is a real footage of my grandma. And my uncle had to help my grandma to evacuate to a safer place. Và những cơn bão đó đã ảnh hưởng tới hàng triệu người. Và đây là một cái hình ảnh chân thực của bà tôi. Và đây là bà tôi đã được cậu tôi sơ tán đi tới một nơi an toàn hơn. And looking at this is just really break my heart. And I know that if you're coming from the center of Vietnam, you know this so well. Và khi nhìn thấy hình ảnh này thì tôi rất là đau lòng. Và nếu như bạn là một người miền Trung thì chắc hẳn là bạn sẽ hiểu được cái hoàn cảnh này, rất là hiểu về cái hoàn cảnh này. So there has been a lot of debates and concerns over to what extent climate change, which is induced by human, has a hand in causing this disaster, affecting millions of people every single year. Và có rất nhiều tranh cãi xảy ra về việc là ai là người đã gây tổn hại tới môi trường và gây ảnh hưởng tới hàng triệu người trong nhiều năm. We have yet to have the final conclusion. But while it may be possible that the climate change can be attributable to a small part of this disaster, that little small part can become a really big part in pushing our community beyond our capacity to deal with all the damage like this. We have yet to have the final conclusion. But while it may be possible that the climate change
can be attributable to a small part of this disaster, that little small part can become a really big part. Ta chưa có cái kết luận rõ ràng, nhưng mà ờ, biến đổi khí hậu thì có thể gây ảnh hưởng tới đời sống của chúng ta. Nó có thể ảnh hưởng ở một phần nhỏ nào đó, nhưng mà một phần nhỏ đó có thể làm ảnh hưởng, có thể gây nên một phần lớn hơn, ảnh hưởng lớn hơn. In pushing our community beyond our capacity to deal with all the damage like this. Và nó khiến chúng ta nâng cao nhận thức về việc bảo vệ môi trường để không gây ra những cái thiên tai như thế này nữa. I am a coffee lover. I love drinking coffee, I love drinking tea, and I often post videos of me drinking a lot of different kinds of coffee and tea on my social media. And one day when I posted, some of my followers texted me on Instagram and they told me like, hey V, why are you drinking so much coffee? Why are you using so much plastic? I'm so disappointed at you, I'm gonna unfollow you. Tôi là một người rất thích uống cà phê và trà, và tôi uống rất là nhiều loại cà phê và trà khác nhau, và tôi thường xuyên đăng tải hình ảnh của mình uống cà phê và trà lên mạng xã hội. Và một ngày nọ, một người theo dõi tôi nhắn tin cho tôi trên Instagram. Họ nói là chào Vi, sao bạn lại uống nhiều cà phê như thế? Bạn lại sử dụng ly nhựa nữa và nó gây ảnh hưởng tới môi trường. Tôi rất là thất vọng về bạn và tôi sẽ bỏ theo dõi bạn. And I was like, hey, it's not that deep. It's not that serious. Are you nitpicking me? I think I'm a good consumer. Like, I contribute to the economy a lot. Và tôi trả lời là sự việc nó không nghiêm trọng đến thế đâu. Thậm chí tôi còn là một khách hàng rất là tiềm năng. Tôi đã đóng góp tích cực vào nền kinh tế của nước nhà. But it took me quite a while to realize that I was the one who is inconsiderate. I was the one, like knowledge of this, and I was wrong. Và tôi mất rất nhiều thời gian để nhận ra rằng tôi là một người tiêu cực và tôi gây ảnh hưởng tới môi trường, mặc dù tôi có kiến thức về môi trường. Yes, I was really, really wrong. But until last year, and I know that apparently I have a hand in causing this damage to the environment, it's really hard to face the truth. But what is harder is to change. Đúng vậy, tôi đã sai, và cho tới 1 năm trước, tôi nhận ra là tôi đã góp một tay vào gây ảnh hưởng tới môi trường. Và tôi nghĩ tôi biết là tôi sai, và để mà thay đổi điều đó thì rất là khó. It's really hard for me because I know so well that I'm not good at like giving up my old habits, my convenience for the sustainability. I tried a lot of times and I failed. Rất là khó cho tôi bởi vì tôi là một người rất là khó từ bỏ cái thói quen lâu nay của mình, từ bỏ cái sự tiện lợi của mình để giữ cho môi trường bền vững. And in this day and age, the environment has never been more talked about. We are constantly listening to protecting the environment, going green, not to do this, not to do that. I tried and I failed many times. Và vấn đề về môi trường là một vấn đề gây nhức nhối nhối trong đời sống hiện nay. Người ta bàn về việc giữ cho trái đất thêm xanh,
không được làm cái này, không được làm cái kia. Tôi đã thử rất nhiều lần nhưng mà tôi lại thất bại trong việc bảo vệ môi trường. Until last year, the unforgettable year 2020 of the Central Vietnam. I was in Hanoi, constantly reading news, watching news about my hometown, worrying, and I talked to my grandma on the phone. Cho tới năm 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 vừa qua, năm 2020, một năm mà ờ, đánh dấu một bước ngoặt lớn, ờ, gây ảnh hưởng nghiêm trọng ờ, ở miền Trung Việt Nam. Ờ, nó là nó có một cơn bão rất là mạnh. Ờ, và lúc đó thì tôi đang ở Hà Nội và tôi xem được một cái tin tức, ngay lập tức tôi gọi điện về cho bà của tôi. And she told me something like, in Vietnamese, bà 90 tuổi rồi, mà chưa bao giờ bà thấy trời khóc nhiều đến thế. Which is translated as I have been living, I am living in this life for 90 years, but I have never ever seen the earth crying so much, really, really so much. And it's just, you know, I just burst into tears because I know that she was alone. And that was the moment when I realized why, the exact reason why I find it so hard to change. Và bà tôi nói rằng bà đã sống 90 năm rồi nhưng bà chưa bao giờ thấy ông trời khóc nhiều tới như vậy. Và lúc đó tôi nhận ra rằng và lúc lúc bà tôi nói như thế thì tôi như muốn khóc. Và bởi vì bà tôi sống có một mình và tôi nhận ra là tại sao nó lại khó để mà thay đổi tới như vậy. It's so hard for me to change for the environment. Rất là khó để thay đổi nhận thức của tôi về môi trường. It is because I have never seen the earth as the way my grandmother see it. Tại vì tôi chưa bao giờ thấy mà trái đất, ông trời lại khóc nhiều như thế, như cái cách mà bà tôi thấy. So I have always seen the earth as a thing, as a non-human being thing. So, when we use a pen and like the pen is not working and you're like, okay, I'm gonna throw it away, bye-bye, I'm gonna buy another one. But for people, I just cannot throw you away. I just cannot hit you, I just cannot hurt you physically or emotionally. Biết không, tôi chưa từng nghĩ trái đất là một thực thể sống. Tôi nghĩ trái đất chỉ là đồ vật. Ví dụ như là khi bạn dùng một cây viết và cây viết đó hết mực thì bạn chỉ cần quăng nó đi, tạm biệt và mua một cây viết mới. Nhưng đối với con người thì bạn không thể làm như thế được. Bạn không thể quăng con người đi, hoặc bạn không thể đánh con người, bạn không thể làm tổn hại tới con người về mặt thể chất lẫn tinh thần. I don't want to do that, and I cannot do that. Tôi không muốn làm như vậy và tôi không thể làm như vậy. It all comes down to human emotions. How about looking at the earth as if it were a person, in a relationship with every single one of them? Tất cả đó là vì con người có cảm xúc và còn việc nhìn nhận trái đất như là một con người thì sao? How about putting some emotions in the perspective that we see the earth as my grandma does? Còn về việc nhìn nhận trái đất theo một cách có cảm xúc hơn như mà cách mà bà tôi vẫn làm. So yes, I did that. And I think it's so wonderful to see, oh my God, the slides. Yes, how about calling the earth Mother Earth with all the respect that we have known? Tôi đã làm như thế và tôi việc gọi
gọi trái đất như là một người mẹ. So, have you ever feel like it's so wonderful, it's so beautiful to look at the earth that way, to see the earth is actually a human being? And you know, whenever you walk on the earth, on the land, you're actually kissing the skin. You know, we can imagine like the earth, the land is her skin. The oceans is her blood. The rocks is her bone. And, you know, we, the children, are the children of her that she holds us so dearly. Và tôi đã nhìn nhận như thế, nhìn nhận trái đất như là một con người. Khi bạn làm như vậy thì bạn sẽ cảm thấy tuyệt vời. Tại vì trái đất như là một người mẹ của chúng ta. Có bao giờ bạn đi trên mặt đất và bạn cảm thấy như là bạn đang hôn vào da thịt của mình? Ờ, ờ, người mẹ trái đất giống như là mẹ của chúng ta, và à, mặt đất chính là da của mẹ, và đại dương chính là máu của mẹ, và đá chính là xương của mẹ. And I feel like whenever we walk on the earth and we feel like, oh, we are kissing her skin. And whenever we go inside the forest, we go freely the trees, we always have a sense of discovery and the inner peace deep inside us. What? Và khi mà tôi đi trên mặt đất thì tôi cảm thấy như là mình đang hôn vào da thịt của mẹ. Khi tôi đi vào sâu trong rừng thì tôi cảm thấy là mình đang hòa mình vào thiên nhiên, và tôi có một sự bình yên trong tâm hồn. What is the reason? The reason is that the forest is her heart. And like she's hugging all of us with her embrace very dearly. And her heart is really big and we're very small. So that is why we feel so protected. Tại sao chúng ta lại cảm thấy mình được bảo vệ bởi thiên nhiên? Và chúng ta cảm thấy mình được hòa mình vào thiên nhiên. Tại vì thiên nhiên đó chính là trái tim của mẹ, và mẹ đang ôm mình với một cái ôm thấm thiết nhất, để khiến cho chúng ta cảm thấy là mình đang được bảo vệ. And when the night falls in, and you will see that the earth is slowly going to sleep, which makes us, her children, do the same. We go to sleep. And when the sun rises, you see the sun gives all the warmth and the strength to all the living creatures, including us. And the sun placed on our skin is just feel like a morning kiss from the Mother Earth. Khi mặt trời lặn thì màn đêm buông xuống, và người mẹ trái đất đi ngủ, và chúng ta cũng đi ngủ cùng thời điểm vậy. Và khi mặt trời mọc lên thì người mẹ trái đất thức dậy, và chúng ta cũng thức dậy. Người mẹ trái đất đem đến những tia nắng sưởi ấm cho tâm hồn của chúng ta, làm cho chúng ta nảy sinh sự sống. Và khi mặt trời chiếu lên da của chúng ta, giống như là người mẹ trái đất đang hôn vào da thịt của mình. So it's obvious that we humans are a part of nature. We are not apart from nature. Điều đó thực sự rõ ràng rằng chúng ta, con người, là một phần của thiên nhiên, không phải là rời xa thiên nhiên. This is a magical connection of Earth. We, human beings and Earth, we are all interconnected. We are one in great unity. Và chúng ta là một phần của trái đất. Chúng ta, con người, một thực thể sống, là một phần của trái đất. And I have to say thank you, Grandma, for this. Grandma, if you're watching this, I love you. I thank you so much. Và tôi phải cảm ơn mẹ của trái đất vì điều này. Mẹ của trái đất, nếu mẹ có xem thì con xin gửi lời cảm ơn đến mẹ rất là nhiều. And unfortunately,
when we see the earth as just an environment, when we don't see the earth that way with a lot of emotions, we are becoming more unconscious of our behaviors, of our thinking. Yeah. Và thật không may là khi chúng ta nhìn vào trái đất như là một vật chứ không phải là một thực thể sống thì chúng ta đang không có nhận thức về trái đất và chúng ta làm tổn hại đến trái đất. Yes. Mother. So about the mother. Mother is someone who gives us life. Mother is someone, nurtures us, raises us. And it's just like the earth, Mother Earth. Mother Earth is also gave life to us, nurtures us, providing us everything we need to survive, answering all of our needs so that we can develop and live happily. Nói về mẹ, mẹ là người đã sinh ra và nuôi dưỡng chúng ta. Mẹ cho ta sự sống, cũng giống như mẹ trái đất đã đem đến sự sống và cung cấp nhiều nguồn tài nguyên để mà nuôi dưỡng sự sống này. But when we can't see that way sometimes, we feel like we are the children. We are a little needy and greedy sometimes, and we are becoming more unconscious of our behaviors and of our thinking. We exploit her, we damage her, and it makes her compromise both her beauty and both her health. Và khi chúng ta không có nhận thức về thiên nhiên, về trái đất, thì chúng ta đang làm tổn hại mẹ trái đất. What is she doing? What does she do? She is just there. The Mother Earth is just there. And look back and looking more deeply, we can think how powerful she is when she has so much endurance, energy, tolerance to accept and transform all the damage that we have made to her, even though it took her hundreds of millions of years, of so many years. Và mẹ trái đất thì làm gì? Mẹ trái đất đã tha thứ cho chúng ta, đã nuôi dưỡng chúng ta, và mặc dù chúng ta làm tổn hại mẹ trái đất và nó đã mất hàng triệu năm để mà phục hồi lại. Oh, this is my favorite quote from Thầy Thích Nhất Hạnh. Walk as if you are kissing the earth with your feet. It is obvious that all of us are humans and no one want to hurt our mother. Có một câu nói mà tôi rất là thích từ Thầy Thích Nhất Hạnh, đó là đi bộ như là cách mà bạn đang hôn trái đất bằng đôi chân của mình. Oh, this is my favorite quote from Thầy Thích Nhất Hạnh. It is obvious that all of us are humans and no one want to hurt our mother. And when we see that way, we would don't want to hurt the earth either. So how Và như là một con người thì chúng ta không bao giờ muốn làm tổn thương mẹ của mình, cũng như là cách mà chúng ta không muốn làm tổn thương trái đất. how? The answer is how we can do that. I think there are a lot of ways, but one of the ways is to think before you do anything. Có nhiều cách để mà không làm tổn thương mẹ trái đất. Và cách đầu tiên mà tôi có thể nghĩ ra đó là bạn hãy suy nghĩ cẩn thận trước khi bạn làm một cái điều gì đó. For instance, I'm next to you, and if like I hit you, I would feel like, oh my God, I'm so sorry. I'm not gonna do that the next time. It's just can't apply to the earth. Chẳng hạn như là tôi ngồi kế bạn và tôi đánh bạn. Tôi cảm thấy có lỗi về điều đó, tôi xin lỗi và tôi sẽ không làm điều đó một lần nữa. Nhưng mà đối với loài người thì như vậy, nhưng mà chúng ta không thể làm như vậy với trái đất. And it's also about being more conscious of our carbon footprint. So first of all, reuse, recycle, everything to like make sure that you cut down a little bit on what you throw away, or even shop wisely. Use usable shopping bag whenever you go shopping, and buy less plastic. A very small little step like that. Và chúng ta có thể làm gì để bảo vệ trái đất? Điều đầu tiên đó là chúng ta hãy
tái sử dụng và tái chế. Chúng ta hãy giảm lượng rác thải mà chúng ta quăng ra môi trường. Chúng ta hãy hạn chế dùng đồ nhựa và hãy dùng những cái túi khi đi mua sắm thì hãy dùng những cái túi được sử dụng nhiều lần. Or you can plant more trees, be more closer to the nature to appreciate how beautiful the earth is. Hoặc là bạn có thể trồng nhiều cây, hòa mình vào thiên nhiên để mà có thể cảm nhận được điều tuyệt vời của thiên nhiên. Or you can also educate yourself and educate others. And I have been so thankful to those friends who had texted me via Instagram and, picking out my flaws and reminding me of how dangerous it is to use plastic while I drink coffee. Và bạn có thể nâng cao nhận thức của mình và nâng cao nhận thức của người khác. Tôi rất là cảm ơn một người hâm mộ của tôi đã nhắn tin cho tôi trên Instagram về việc mà tôi sử dụng nhựa khi mà uống cà phê, và tôi rất là thấy cảm ơn về điều đó. And if you're watching this, thank you so much from the bottom of my heart. Và nếu như bạn có xem video này của tôi thì tôi xin được cảm ơn bạn từ tận đáy lòng của mình. I think that all small little steps can add up a difference. Và tôi nghĩ là những cái bước nhỏ này có thể tạo ra một thay đổi lớn. The thing here is that the question we pose, have we ever heard our mother? Và câu hỏi mà chúng ta đặt ra đó là chúng ta đã bao giờ làm tổn hại mẹ thiên nhiên chưa? Yes. Have we ever helped our mother? Yes. Có, chúng ta đã làm tổn hại mẹ thiên nhiên rồi. Và câu hỏi tiếp theo đó là chúng ta đã bao giờ giúp đỡ mẹ trái đất chưa? Câu trả lời là có. But are we perfect? I think we don't need perfection, and we're not perfect. What we need is millions of people to do this together in an imperfect way. Chúng ta phải làm người hoàn hảo. Câu trả lời đó là không. Chúng ta không hoàn hảo. Nhưng mà chúng ta hàng triệu người có thể cùng nhau làm một điều không hoàn hảo này để giúp cho trái đất. Because those small little things can add up to big difference in the future. Bởi vì những điều nhỏ nhặt này thì có thể tạo nên một thay đổi khác biệt trong tương lai. And at the end of the day, I am Earth, you are Earth, we are Earth. Và cuối ngày thì chúng ta đều là trái đất. Tôi là trái đất, bạn là trái đất. Và tất cả chúng ta đều thuộc về trái đất. No separation, we are in one great, unity. Không có ngoại lệ nào cả. Chúng ta là một cộng đồng đoàn kết. And each step we walk on this earth mindfully brings us gratitude to life. Và mỗi bước chân mà chúng ta đi thì cùng tạo nên một cái thay đổi lớn. So Mother Earth, thank you so much for this life. Thank you so much for giving life to me and to all the humanity. You are the mother of humanity. You are the mother of life. And we feel so sorry and we feel so thankful at the same time. And we know that we are in this fight together because we know that you're so worth fighting for. I do hope you have a great day today. Thank you. Mẹ ơi, cảm ơn mẹ. Và cũng đồng thời xin lỗi mẹ. Mẹ đã nuôi dưỡng chúng con, cung cấp cho chúng con sự sống. Và đối với các bạn thì cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Chúc các bạn có một ngày tốt lành.